Ấp Vườn Trầu, Midnight, xã Phước Hiệp, nay thuộc xã Phước Thạnh, huyện Củ Chi, nằm ở phía bắc đường quốc lộ 22 khoảng 3 km. Địa hình của ấp tương đối bằng phẳng nhưng có nhiều vườn tre, cây ăn trái và vườn trầu che phủ, tương đối thuận tiện cho việc tổ chức trú quân bí mật. Do vậy, ấp được chọn làm điểm trú quân của một số cơ quan và tiểu đoàn 7, bộ đội huyện Củ Chi. Đêm ngày mùng 4 tháng 9 năm 1968, sau khi thực hiện nhiệm vụ tiến công các mục tiêu ở vùng ven Sài Gòn, tiểu đoàn 7 rút về trú quân tại ấp Vườn Trầu. Quân số của tiểu đoàn có hơn 200 cán bộ, chiến sĩ, trong đó thương binh nhẹ và bệnh binh hơn 20 đồng chí. Trang bị vũ khí của tiểu đoàn hao hụt trong chiến đấu chưa kịp bổ sung. Tiểu đoàn triển khai các đại đội trú chiến đấu, tuyệt đối giữ bí mật, sẵn sàng đánh địch khi chúng tràn vào vị trí trú quân của đơn vị, trụ lại đến đêm ngày mùng 6 tháng 9 năm 1968, di chuyển đến vị trí mới. Sáng ngày mùng 6 tháng 9 năm 1968, địch phát hiện được điểm trú quân của tiểu đoàn 7, sư đoàn 25, bộ binh cơ giới Mỹ, điều 3 tiểu đoàn bộ binh và xe thiết giáp tiến theo lộ 22 và lộ 7, chia thành 3 mũi, tiến công từ hướng đông, đông nam vào ấp Vườn Trầu. Ban chỉ huy tiểu đoàn 7 lệnh cho các đơn vị lợi dụng địa hình và hệ thống công sự sẵn có, phối hợp với du kích, các cơ quan huyện đánh chặn các mũi tiến công của địch. 6 giờ 30 phút ngày mùng 6 tháng 9 năm 1968, mũi tiến công của địch ở hướng đông đánh vào khu vực của đại đội 1. Ta lợi dụng địa hình, địa vật và công sự có sẵn tổ chức chặn đánh. Trận đánh kéo dài đến 14 giờ, địch vẫn không tiến vào được trong ấp. Lúc này, các trận địa pháo của địch từ đồng dù, chảng bàn, kết hợp với các loại máy bay, đánh phá quyết liệt vào ấp Vườn Trầu. giờ cùng ngày, trinh sát của tiểu đoàn báo cáo, địch dùng trực thăng đổ bộ khoảng 2 tiểu đoàn ở phía bắc và tây bắc ấp Vườn Trầu, chia thành nhiều mũi vây kín xung quanh ấp.